Chào các bạn. Để tiếp theo cái video sử dụng đồng hồ vạn năng thành một cái máy cấp nguồn, thì hôm nay mình làm một cái video chia sẻ với các bạn cách sử dụng cái ampe này nha các bạn. Cái ampe kế 5 ampe và nó sử dụng kim nha các bạn, nó sẽ dao động bằng kim. Và nó cũng sẽ thay thế một cái máy cấp nguồn mà kỹ thuật số của mình. Đây là cái loại mà nó hiển thị bằng kim, giống như cái đồng hồ kim của mình nha các bạn. Rồi những thứ mình cần gồm có một cái ampe kế 5 ampe. Cái này thì mình cũng mua ở ngoài những cái nơi bán linh kiện điện tử nha các bạn. Một cái ampe kế và hai cái sợi dây mỏ cá sấu, mỏ kẹp cá sấu. Và mình đã hàn sẵn hai cái đầu này nha các bạn. Đây, mình hàn sẵn hai cái đầu để mình gắn vào trong cái ampe này nha các bạn, cái ampe kế này. Ok các bạn. Và cũng là một cái sợi dây nguồn đầu Toshiba hoặc Asus để mình ghim cái cục sạc laptop này nha các bạn, cục sạc 19V vào. Và một sợi dây nguồn cũng cái đầu Asus hoặc Toshiba nha các bạn, để mình dễ cắm với cái bộ jack nguồn đa năng của mình nha các bạn, cái bộ đầu đa năng của mình. Thì cái jack này sẽ ghim trực tiếp vào một cái laptop hoặc là cái mainboard, main laptop cần sửa chữa để nó hiển thị dòng nha các bạn. Để nó hiển thị dòng trên cái ampe kế này. Và mình dựa vào cái sự dao động của cái kim để mình biết là cái main có hoạt động hay không, mà cái main có ăn dòng hay không, để nó hỗ trợ mình trong quá trình mình sửa chữa nha các bạn. Rồi bây giờ mình cũng tiến hành làm. Thì cũng giống như trên cái đồng hồ vạn năng mình hướng dẫn trên đây thì nó cũng khá nhanh. Khi mà bạn đã xem qua cái clip sử dụng cái đồng hồ VC VC99 của mình, thì trên cái ampe kế này nó cũng tương tự như vậy. Và cái thao tác nó cũng khá là đơn giản nha các bạn. Khi mà các bạn đã hàn xong một cặp dây chế như mình như thế này, hai cái mỏ cá sấu nha các bạn. Đó, và mình hàn hai cái miếng sắt vào đây. Đó, hai cái phan sắt vào đây để mình gắn vào đây cho nó tiện nha các bạn. Rồi bây giờ mình mời các bạn theo dõi. Ở đây thì bắt đầu cái jack này, mà cái jack nguồn chính đầu vào này nhé các bạn, để cái nguồn này là nguồn cắm của cục sạc laptop mình vào đây. Thì cái dây mát này mình sẽ hàn chung với cái dây mát của cái hàng ghim vào laptop nha các bạn, cái hàng mà ghim cái jack nguồn để mình sửa chữa. Rồi dây mát là mình nối liền với cái sợi dây jack nguồn cắm này nha các bạn. Đây, dây mát này mình sẽ nối liền. Và cái dây dương, cái dây dương nguồn dương vào mình sẽ kết nối với cái ampe kế này. Do mình hàn sẵn cái khoen này cho nên là khi mình kết nối vào nó rất là dễ dàng nha các bạn, mình không cần phải hàn gì. Thì các bạn không có khoen thì mình cũng tách cái dây điện ra và mình
xoắn vào cũng bình thường, nhưng mình làm như vậy thì nó sẽ nhìn nó đẹp hơn, nhìn nó thẩm mỹ hơn nha các bạn. Rồi sau khi mình siết chặt hai đầu dây này, bây giờ mình sẽ kết nối vào hai cái đầu này nha các bạn, hai đầu dây dương này. Rồi đó, bây giờ mình đã kết nối xong nha các bạn. Đây các bạn quan sát. Ok, đây nhìn các bạn quan sát cái cách mình làm đây. Ok các bạn, bây giờ mình sẽ đặt xuống và các bạn sẽ quan sát vào cái kim của cái em bé kế này nha các bạn. Các bạn quan sát cái kim của em bé kế này, xem sự dao động của nó. Thì bây giờ mình cũng sẽ sử dụng cái men bữa hổm nha các bạn, cái men mà mình làm cái video đầu. Đây bây giờ mình cũng sử dụng cái men này và mình sẽ cắm nguồn vào đây để xem cái em bé này nó dao động nha các bạn. Để các bạn đoán là cái men này đã có nguồn chưa và nó có hoạt động chưa. Bây giờ mình sẽ đặt xuống nha các bạn. Rồi bây giờ cái đầu này là mình sẽ cấp nguồn 19 vào nha các bạn, cấp nguồn của cục sạc laptop vào. Rồi bây giờ mình sẽ dùng đồng hồ mình đo để xem có nguồn 19 chưa nha các bạn. Rồi có 19 rồi nha các bạn. Ok các bạn, rồi nguồn đã có. Rồi bây giờ mình sẽ ghim vào men nha các bạn. Đây mình sẽ ghim vào đây. Mình sẽ thao tác rất là chậm để cho các bạn quan sát. Các bạn thấy là kim đã dao động nha các bạn. Kim đã dao động. Các bạn thấy là kim đã dao động. Rồi mình sẽ tắt máy nha. Bây giờ mình mở lại. Đó các bạn thấy là kim dao động, men đã sáng đèn, men đã chạy nha các bạn. Đó, kim đã dao động. Bây giờ mình sẽ tắt, mở lại vài lần cho các bạn xem. Đây các bạn quan sát. Để mình đưa gần lên cho các bạn coi nha. Đây các bạn quan sát là kim đã dao động nha các bạn. Mình biết là cái men đã hoạt động hay chưa, và nguồn đã đi vào hay chưa nha các bạn. Đó, như vậy nó cũng sẽ giúp ích mình trong quá trình sửa chữa rất là nhiều. Các bạn nào quen dùng kim thì dùng, và các bạn quen với cái kỹ thuật số thì dùng đồng hồ VOM nha các bạn. Rồi video mình xin kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào video tiếp theo. Chào các bạn.